Sau đây chúng tôi xin mời các thí sinh lọt vào bán kết bước lên sân khấu. Thí sinh thứ nhất, Lương Lê Duy Anh, số quốc danh 18, dự thi bản đoàn đánh mất. Thí sinh thứ hai, Trần Quang Trung, số quốc danh 08, dự thi bản nhạc Đời Em Trong Mơ. Thí sinh thứ ba, Phạm Quang Phước, số quốc danh 04, dự thi bản nhạc Sang Mưa Dông. Thí sinh thứ tư, Trần Thị Thu Hiền, số quốc danh 09, dự thi bản nhạc Em Về Tình Hồn. Thí sinh thứ năm, Nguyễn Phương Trang, số quốc danh 03, dự thi bản nhạc Ánh Trăng Nói Hổ Lòng Tôi. Thí sinh thứ sáu, Vũ Thị Thùy Linh, hát bản nhạc Anh, số quốc danh 16. Và thí sinh cuối cùng là thí sinh Đặng Văn Thắng, số quốc danh 20, dự thi bản nhạc Thế Giới Không Tình Yêu. Xin mời mời thí sinh bước lên sân khấu. Đừng dột xin dẫu mà cơn nắng bấy lâu mà dày bầu mày còn không héo mới mưa dầm mày lại héo dày. Chưa về nhà trên bếp dưới nhân tân đời với chung môi mòn ngoài kia mưa dần cha còn dầm mưa tàn cơn mưa dần mẹ gần về chưa. Chợt theo muốn anh chờ
lùng gió mưa đào ngại ngùng men mắt em đêm khuya trăng lẻ loi. Dù tình em rất hơi nhưng anh còn mãi đời, còn mãi đắm đuối như giấc mơ cờ dài. Giờ anh nghe lời trong căn phòng hoang vắng, nguyện cầu em yêu về trong giấc mơ em về. Sao em lặng lẽ ra đi, cho tình tôi những nhớ. Bao năm hạnh phúc bên nhau, bây giờ ta theo khói xưa. Lạnh cười tình ơi, những lúc anh về lặng lẽ âm thầm nhìn căn phòng vắng nằm bóng xót xa. Đêm nay em có vui không bên tình nhân đêm mơ? Riêng anh lặng lẽ tươi cười, coi lòng ngập tràn đớn đau. Dù tình em ra khơi nhưng anh còn mãi đây, còn mãi đắm đuối như giấc mơ vừa dài. Giờ anh nghe lời trong căn phòng hoang vắng, nguyện cầu em yêu về trong giấc mơ em đêm. Bóng bên anh thầm lặng, từ lâu em tan thành tia nắng. Gió không lên chỉ còn đám bụi mờ, từ lâu em như là mây trắng. Gió cuốn mây về nơi chốn mình mờ. 10 năm trôi qua, anh như không ra đi, không ra đi mà như người trở lại. Ước đắm tim anh, ước đắm tim anh, nước mắt em chiều ấy. Dù rằng em giấu mặt vào tay,
bỗng ngỡ ngàng đôi mắt đó chiều nay. Mười năm trôi qua trôi qua, anh như không ra đi, không ra đi mà như người trở lại. Em vẫn thơ ngây như lúc chia tay, vẫn tươi xanh màu lá xưa anh hai, một nhành lá chưa kịp nở hoa. Lối hẹn xưa có phú nhạt nhòa, em trở lại trở lại. Hỡi cô bé thơ ngây người ấy, hỡi đôi mắt năm xưa nhìn anh, hỡi đôi môi về nụ cười lặng lẽ. Em đang nghĩ gì, đang nghĩ gì, đang nghĩ gì? Anh vâng em, vâng em ơi. Đêm rơi buổi chiều thơm ngát, làn môi ơi đừng quá run run, lời thề nắng hồng tàn mượt. Xin đâu lo không về qua đây, xin thương yêu xin thành mơ say, xin cho ta nhìn ngắm lung linh từ đây đôi mắt rất trong. Bàn tay em là cánh sen thơm, ước trong lòng đêm mai tông. Mùa thiên xuân còn ấp em đây, nơi xin áo lửa thời ngày. Xin cho mắt em về tình khôn, đôi tay ta đang sống hân hoan. Xin cho ta một khắc giao ca vui cùng em. Vì biết đâu có đôi lúc em xa vời vời, biết đâu có đôi lúc con tim nghẹn lời, biết đâu có đôi lúc đã quên chờ đợi, kề bên nhau quên một chiếc hôn. Biết đâu sao mai nắng em phơi cuộc tình, biết đâu sao mai gió tan cơn mộng lành. Biết đâu đấy xin em lòng thành, và xin cất lấy trái tim này nhớ. Tình yêu là gì? Một thế giới phai khó khi mộng mơ vỡ tan tành. Tình yêu là gì? Một tôi cố níu với sao niềm đau nhói tim tôi. Thế giới ấy tan thành đám mây vàng, gieo trong tôi nỗi hoang mang. Thế giới ấy bây giờ tan như mây, em tan biến như mây. Ngọt ngào bờ môi tôi đã thấm tiếng nói ai lời kia lẫn tiếng cười. Nụ hôn nồng nàn còn mê đắm choáng váng, sao giờ đây xa ngút ngàn. Thế giới ấy tan thành đám mây vàng, gieo trong tôi nỗi hoang mang. Thế giới ấy bây giờ tan như mây, em tan biến. Một ngày nào đó trong cuộc đời, khi tình yêu chết trong một lời,
đời tôi như chiếc lá chơi vơi khi tình yêu đã trên bên dòng sông giữa vắng lặng bao đắng trong cuộc đời không còn ai khóc thương một người làm sao em rơi nỗi cô đơn bên dòng sông em nằm đi không còn ai số danh 04 và Quang Phước dự thi bản nhạc sang mười dòng tổng số phiếu 55 và thí sinh đạt giải ba là thí sinh mang số danh 09 Trần Thị Thu Hiền dự thi bản nhạc Em Về Tin Thôi tổng số phiếu bình chọn của bạn là 35. Mười năm trôi qua anh như không ra đi, không ra đi mà như người trở lại. Ước lòng tim anh, ước lòng tim anh, được mất em chiều ấy. Dù rằng em giấu mặt vào tay, bỗng ngỡ ngàng đôi mắt đó chiều nay.